đồ nói vậy coi đi. Cắt lúa sao? Lúa có tốt không? Hả? Lúa năm nay rất mất mua rồi anh em. Đang phong vân như viên nhỉ? Ừ. Sao? Hello, xin chào idol của tôi. Hôm nay đang quay video. Mọi người hãy like cho mình nha. Đây, mọi người sẽ xem nè, tôi sẽ làm lúa. Hôm nay tôi đang cắt ngày nay nha. Lúa rất là, hôm nay rất là đúng rồi này. Hay sao đây là chắc là cỡ 4 cái bao này.
Đó rồi. Đúng rồi.